Protests have broken out in Vietnam against plans for new economic zones, amid fears that Chinese investors will dominate the areas. Police reportedly detained more than a dozen people in the capital Hanoi and halted demonstrations in other cities. Some carried anti-China banners, including one reading, "No leasing land to China even for one day." The government proposed a law last year that would give foreign investors a 99-year lease on Vietnamese land. The bill offers them greater incentives and fewer restrictions, in an attempt to promote growth in target areas. The protesters suspect that the communist government will award Chinese investors a lease over three islands in the South China Sea, amid tensions between the two countries over disputed territory there. Prime Minister Nguyễn Trọng last week told local media the 99-year term would be reduced, although he did not specify the new length. And on Saturday, the government announced a vote on the draft legislation would be delayed to allow further scrutiny. Roughly $5 trillion worth of global trade passes through the South China Sea annually, and a number of countries in the area claim disputed islands in the area. Vietnamese protests broke out in 2012 over the maritime dispute, although police quickly halted the demonstrations. Tiền kiếp quay về từ đống đá bạch đằng xuôi dòng sông hát, uy linh tiền nhân phảng phất khắp dân hà. Em đứng hiên ngang giữa cộng thù bán nước, nanh vuốt hung tàn cắn xé nát quê cha. Máu em đã đổ dòng lạc hồng xót xa, gậy gộc giang xuống tự do bảo ơi đứng lên, quyết ta quyết không thể làm ngơ mất nước non. Cộng nô phải hết toàn vẹn giang sơn, Việt cộng phải mất Việt Nam mới còn. Bước theo bước anh hùng tiền nhân nước Nam, đánh ta đánh tan phường cộng nô bán nước non. Toàn dân một khối già trẻ sông lên, dựng gìn bờ cõi Việt Nam. Tiền kiếp quay về từ đống đa bạch đằng xuôi dòng sông hát, uy linh tiền nhân phảng phất khắp sơn hà. Em đứng hiên ngang giữa cộng thù bán nước, nanh vuốt hung tàn
cắn xé nát quê cha. Máu em đã đổ dầm lạc không xót xa, gậy gộc giang xuống tự do sẽ nở hoa. Tuổi trẻ ơi, ơi phương uyên, ơi nguyên kha. Đứng lên đồng bào ơi, đứng lên, quyết ta quyết không thể làm ngơ mất nước non. Công nô phải hết toàn vẹn giang sơn, Việt cộng phải mất Việt Nam mới còn. Bước theo bước anh hùng tiền nhân nước Nam, đánh ta đánh tan thẳng công nô ban nước non. Toàn dân một khối già trẻ sông lên, giữ gìn bờ cõi Việt Nam.